Chào các bạn. Bài hôm nay mình muốn nói đến vấn đề là tiền ren trong phần mềm Mastercam. Bình thường khi chúng ta tiền ren thì nếu mà chúng ta sử dụng G92 theo quy lệnh thông thường thì chúng ta chỉ tiền được ren mà tiến giao theo hướng kính, là kiểu tiến giao thế này. Thì tiến giao hướng kính thế này nó có các bạn xem cái hình mình mô tả thế này đi. Thì các kiểu tuyến giao chúng ta có 1, 2, 3, 4 kiểu tuyến giao như thế này. Thì cái kiểu hướng kính có nghĩa là giao chỉ thẳng từ ngoài tiến vô, là từng lớp cắt, mỗi lớp cắt là và các lớp cắt tiếp theo nó đều tiến thẳng thế này. Thì khi đó là khi nó cắt phôi ra thì ra ăn đều hai bên giao rất là nặng, và ngoài ra thì cái phần cắt rồi nó bị cào là gây không tốt cho dao. Còn cái kiểu tiếp theo là ăn dao theo một hướng, kế tiếp là ăn dao hai me bên này rồi qua ăn me bên kia đó. Thế thì các kiểu tuyến dao này chúng ta coi có 3 kiểu tuyến dao. Thì trong 3 tuyến dao này thì kiểu tuyến dao tốt nhất là kiểu cuối cùng là cái này. Lý do nó ăn đều 2 mép là rất là bền cho dao và nhẹ nhàng khi mà chúng ta gia công. Như vậy thì các đã tiến giao theo hướng mà chúng ta tự chọn thì thông thường đôi cái máy thế hệ cũ hoặc giả thợ cũ thợ thực tiện mà làm lâu năm rồi thì họ dùng lệnh G32. Như bên này thì chúng ta thấy là chúng ta dùng lệnh G32 để chúng ta xử lý các kiểu tuyến giao là đều được. Tuy nhiên là câu lệnh nó dài và khó khi chúng ta phải tính toán cái giá trị để mà nó thích hợp để tạo ra ren nó đều. Như vậy thì để giải quyết mà nhanh gọn thì chúng ta cái máy đời sau nó dùng lệnh G76 để chúng ta giải quyết vấn đề này. Vậy thì cái cách viết lệnh G76 như thế nào và hiểu cái thông số ở trong đó nếu mà chúng ta lập trình tay ra sao thì hôm nay mình sẽ dùng phần mềm Mastercam để chúng ta triển khai nó nhanh và chúng ta hiểu cái lệnh G76 như thế nào. Thì các bạn mở Mastercam lên rồi chúng ta biết một cái lệnh ha. Khi chúng ta tiền ren từ ngoài này đi vô cái đường kính ren của ta, đường kính ren M20 để mở thì cái bước ren thì ở đây giả sử chúng ta cho bước ren 2,5 rồi góc dao là góc 60 độ như 2 mét ha. Đường kính ngoài 20 thì đường kính chân là nếu mà theo công thức là 16-93. Thì công thức chiều cao chân ren là cái gì? Thì các bạn công thức chiều cao h ren thì bằng là d ngoài trừ cho 0.614 nhân cho cái bước ren. Thì nó bằng, ví dụ đường ngoài gì rồi là 20, chúng ta trừ cho là 0.614 để nhân cho bước ren là 2.5 thì nó bằng là 16,93 đó. Còn nếu chúng ta dùng Mastercam là nó ra tới 17 ly 2. Thì hiện tại thì mình chưa có rõ lắm về vấn đề Mastercam nó tính theo công thức nào ra 17 ly 2. Ví dụ đây tính theo công thức nè là nếu mà đó, nó nhập vào thì nó sẽ ra được 17 ly gần 17 ly 3 đó. Thì ren thế này là cái đường chân ren nó rất là thấp và đường ngoài nhìn nó thô và nó rất là chặt bó. Như vậy thì thường thì nếu mà chúng ta làm biến tính toán ta phải ra số này, chúng ta trừ khoảng 0,3 0,4 nữa là nó vừa đó. Còn thế mà tính toán thì ra được số này. Thì từ này nó ra được cái chiều dài ren đó. Rồi cái điểm bắt đầu ren thì mình cho vào là điểm 0, điểm cuối ren thì điểm trừ 20 theo cái hình vẽ của mình ha. Rồi đây là các thông số để mà tiền ren. Tác kế tiếp thì chúng ta trong chương trình ren chúng ta có long hand là xuất RG2. Thì nó là giống như lập trình tay
điều khiển từng vị trí cho nó dễ. Cấu trúc lệnh rất là dài. Kenneth Ken là chúng ta xuất lệnh G76. Thường thì nó chỉ có 1 hàng đến 2 hàng, thì tùy hệ điều khiển, tùy máy. Ví dụ như hệ điều khiển Fanuc mà khoảng trước đời 10T thì là nó chỉ dùng là 1 hàng và nó xuất ra cái bước tiến ren là chữ E. Rồi những đời khoảng 16T trở lên thì xuất ra lệnh là F và nó dùng là 2 hàng, chương trình G76 2 hàng. Còn box là chúng ta xuất ra G92 ha. Đó. Vậy thì chúng ta xuất lên G76. Rồi ở này là cái chiều sâu lát cắt thì chúng ta có 2 kiểu. Một là theo area là cái vùng của diện tích ha, bằng vào diện tích. Thứ hai là bằng vào chiều sâu. Thứ hai cái này thì nó sẽ tự tính toán cho mình, nó ra được cái lát cắt. Tiếp theo là cái số lát cắt mình muốn. Thì mình muốn càng nhẹ cho dao thì mình càng tăng cái số lát cắt này lên. Rồi cái này là cái khoảng mà sau khi tiện ren đến cuối chân ren nó sẽ xiên lên, nó dựng lên là bao nhiêu. Thì hiện tại cái bộ bot Mastercam thì nó chưa có bot trên Mastercam này nó chưa chuẩn, thành ra chúng ta nhập cái thông số này nhiều khi nó không có đúng lắm. Đó. Cái này cái khoảng mà khoảng giật lên. Đó. Rồi khi mà giao vô tiện ren thì nó sẽ ở ngoài ban đầu ren đầu tiên là khoảng bao nhiêu ly, để mà nó tránh va đập dao vô ren nó vấp không đều ha, là mình có cái khoảng cũng chưa ra. Rồi cái ren tiến vào là thường là cái góc dao tiến vào theo parameter nó mặc định, còn giả là bọn bạn sẽ tính toán. Đó. Rồi cái đây là cái cắt cuối chừa lượng dư là cái tinh là bao nhiêu thì đây mình tự cho. Ví dụ mình chừa lại khoảng 0,02, này là tính theo bán kính nha các bạn. Rồi cái lát cắt cuối là nó dài bao nhiêu, con này mình cho đây khoảng 0,03 đi. Rồi cái số lát cắt cuối cắt tinh là bao nhiêu lát. Thì thông thường cái này người ta dùng từ sprint cut, nhưng là theo mình hiểu là khi chúng ta tiện tinh chúng ta lướt qua khoảng 2-3 nhát để cho nó lấy ba vớ, rồi nó làm bóng ren lại thì chúng ta cho khoảng 2 nhát này ha. Đó. Còn ở chỗ dùng này là ren nhiều đầu mối, thì nếu mà 2 là 2 đầu mối, 3 là 3 đầu mối thì đó là tính sau. Bây giờ trước tiên là chúng ta tìm hiểu lệnh G76 một đầu mối ra thì chúng ta bỏ này đi, hoặc giả đưa lại về số 1 đi, là bỏ luôn ha. Rồi bây giờ chúng ta xuất lệnh. Ok no, chúng ta lấy một cái tiền ren ngoài thôi. Bây giờ chúng ta lấy cái tên là số 10 đi ha, lưu lại. Rồi thì nó ra được cái cấu trúc của lệnh của chúng ta như thế này. Chúng ta không khoan quan tâm về dao hơn cả nha, mình sẽ chỉnh sửa này sau. Chúng ta chỉ quan tâm cái cấu trúc của lệnh của tiền ren thôi. Đó là nó gồm có ban đầu dao nó tiến tới là khoảng 5 ly 7 trước cục phôi, đường kính là 24. Rồi nó dùng lệnh V76 và BQR, hàng thứ nhất là có 3 thông số. Thì lúc này chúng ta sẽ trở lại về mặt lý thuyết. Đó. Và chúng ta xét ở đây. Đầu tiên cái hàng thứ nhất chúng ta có B, Q và R. Này, B, Q và R. Thì trong B này nó có là tổng cộng 6 con số. Ý nghĩa 6 con số này là như thế nào? Chẳng hạn bên này B02, bên này là 6 số nha, chia làm 3 cặp. Cặp đầu là số bát cắt tinh. Cái này lúc nãy chúng ta cho là 2 bát tinh thì nó sẽ là 02. Rồi nó lặp lại cái lát cái cuối ha các bạn. Thứ hai, cái cặp thứ hai là cái cách thoát dao nghiêng góc bao nhiêu. Thì chỗ này là 00, có nghĩa là ren chúng ta là cuối cùng nó không có thoát dao, nó đi thẳng thôi.
rồi thẳng tới ren cuối á, nó giật góc 45 độ thôi, vậy hết. Thì cái này thì chúng ta sẽ chỉnh lại bằng tay đi. Còn cuối cùng hai số cuối còn lại gì? Cái cách thứ ba là góc ăn dao nghiêng. Ăn nhau nghiêng các bạn. Thì ăn dao nghiêng có nghĩa là chúng ta quan sát cái hình ăn dao như thế này, là dao này là dao 60 độ thì nó ăn ngay dao nghiêng thế này chứ nó không lao thẳng vô, thì nó sẽ ăn một lực một máy gắt thôi, còn máy ăn lại là rất là nhẹ lực đó. Thì ăn dao nghiêng như vậy là xuất ra là cái đuôi cuối cùng là phải là 60. Còn nếu chúng ta tiện ren than hoặc giả các loại ren khác mà góc 30 độ thì chúng ta nhập là 30. Còn nếu mà 30 hoặc là 29, rồi nếu ren hệ Anh 55 độ chúng ta nhập 55 ha. Đó. Rồi tiếp theo là Q và R. Như thì Q là chiều sâu của lớp cắt cuối, đơn vị nó là micromet nha các bạn. Nhớ là Q buộc phải là dùng đơn vị micromet, có nghĩa là chúng ta không có điền dấu chấm với nó phía sau. Quy định dấu chấm là đơn vị mm, phía sau mm là hàng lẻ của mm. Cái này là quy định. Rồi như vậy thì đơn vị micromet này chúng ta sẽ bắt gặp là trên này là 3 vị trí, 1, 2, 3 chỗ mình viết chữ màu đỏ, các bạn chú ý. Rồi ví dụ ở đây Q30 là 30 micromet, đổi ra mm nó sẽ là 0,03, 0,03 cho bán kính, nghĩa là mỗi lần đường kính chạy mất 0,06 ha. Q là chiều sâu các cuối các tinh khoảng 0,06. Rồi R là chiều dài lớp các tinh, nó chừa lại là 0,06, 0,04 cho đường kính, cho bán kính là 0,02, nó chừa lại nhiêu đây, rồi nó cắt lên là cuối như đây đó. Rồi đó là sau hàng thứ nhất. Thế thì ở cái hàng thứ nhất này chỉ có một cái lưu ý là đơn vị của chữ Q phải là micromet. Còn đơn vị này bạn thể nhập là nếu mà 0,02 thì bạn nhập R 0,02 vẫn bình thường, hoặc giả là nhập số 20 thì 20 đó là 20 micromet, vì sau này không có chấm à. Rồi tiếp theo xét hàng thứ hai. Hàng thứ hai này có các con số này. Một là tọa độ x và z. XZ này là cái gì? X là đường kính chân ren. Chân ren ở cuối á ha. Ví dụ ren tiện từ ngoài này vô thì chân ren ở cuối. Ví dụ ren thẳng thì bình thường, ren côn thì xiên lên, dựng xiên lên, cuối là nhiêu tự tính ha. Z là chiều dài đoạn ren. Ví dụ ở ngoài đây vô đây là 20 thì nhập là 20. Còn nếu mà có ăn thâm ra sau nữa để nó qua khỏi cái ren cuối đây thì cho thêm ly rưỡi nữa thì ra đây là Z trừ 21,5 đó. Rồi B là cái gì? B là tổng chiều dài lớp ren cần cắt mà tính theo bán kính, đơn vị nó cũng micromet luôn. Thì cái chiều dài lớp ren cần cắt bạn tính làm sao? Bạn lấy cái chiều dài cái đường kính ban đầu trừ cho đường kính chân ra chiều dài, mà trừ ra là chia 2 bởi vì nó tính theo bán kính mà, đúng không? Bây giờ mình tính thử. Đây, chiều dài lớp ren cần cắt thì bằng gì? Bằng 20 trừ cho cái chân ren 16,93 16.93. Rồi hai cái này các bạn trừ ra rồi các bạn chia 2 thì 20 trừ 16,9 là còn mấy? Còn 3 ly 0,7 chia 2 là khoảng 1,5 ly mấy đó ha. Thì 1 ly 35 đó, 1 ly 35 nhưng buộc các bạn phải viết đơn vị là micromet, thành ra là 1535, được chưa? Không được phép viết đơn vị mm. Rồi Q212 là gì? Là chiều dài lớp cắt tinh cắt đầu tiên mà cũng tính theo bán kính là 0,2.
nhát đầu tiên 0,2. Vậy thì bán kính 0,2 thì đường kính này cắt 0,4 ha. R đây là ren côn. Nếu mà R0 là ren không côn, là cắt từ đầu đến cuối đều nhau, gọi là ren trụ ha. Còn nếu mà ren côn thì chúng ta làm sao? Thì ren côn R, giá trị R tính làm sao? Ren côn giá trị tính theo công thức R sẽ bằng là cái đường kính mà bắt đầu tiền ren trừ cái đường kính kết thúc tiền ren, rồi chia 2. Như vậy thì nếu như mà chúng ta có cái đường kính đầu mà ren đầu nhỏ, ngoài nhỏ sau lớn, thì tất nhiên đường kính đầu nó sẽ nhỏ hơn đường kính sau. Nghĩa thì số nhỏ trừ số lớn nó ra sẽ một số âm, chia 2 thì R lúc này chúng ta ghi số âm. Đó, người ta gọi cái đây là cái độ nâng ren ha, ren côn là nâng ren. Đó. Rồi nếu mà đường kính sau mà nó nhỏ hơn đường kính đầu thì chúng ta ra số dương. Thế thường á là đầu nhỏ trong to, vậy thì R này chỗ này là thường âm nếu ren côn, được chưa? Còn F là bước ren thông thường thôi. Vậy thì chú ý là đơn vị cái nào micromet thì chúng ta phải viết micromet, là B với Q viết micromet. Còn lại thì chúng ta muốn viết mm thì viết, muốn viết mili thì viết. Giả sử bước ren ở đây 2.5 mm, các bạn không thích 2.5 mà các bạn viết bằng đơn vị micromet thì các bạn ghi là 2.500, không à? Nó tùy các bạn. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chạy cái này bên phần mềm SimCodec để chúng ta mô phỏng thử nó như thế nào. Rồi chúng ta mở SimCodec lên, file open, chúng ta lấy cái chương trình vừa rồi mới lưu được rồi. 10 phải không ạ? 10. Rồi M5 chúng ta cho máy nó quay M3 các bạn. M3 G97 S ngàn đi. Rồi tùy máy muốn G nó xài G54 thì sao này thôi. Bây giờ mình chỉ test cái này thôi ha. Đó. Rồi ta mô phỏng. Đó, nó cắt ra rất nhiều lớp. Đó. Ta xem đường chạy giao tiền ren. Đó. Đấy. Thế thì ở đây chúng ta quan sát là hai cái tên cuối ha. Rồi 00 là cái khoảng phía sau đây nè, nó có thoát dao xiên lên hay không, hay là thẳng thế này rút ra. Thế bình thường thẳng ra thế này rút ra thì máy CNC nó vẫn chạy được, vậy tốt không sao. Tới cuối cùng tự động giật tới 45 độ ha. Thì bây giờ mình sẽ đổi 00 thành ví dụ là 10 đi ha. 10. Đó, thì còn sẽ thấy là gì? Cuối nó giật xiên lên. Thì cái khoảng này chính là cái gì? Chính nó thường thường là số 0 từ 0 cho tới 9,9 lần cái bước ren. Thì cái bước mình là bước 2,5. Thường thì người ta đặt cái số này là số 10 ha. Đó. Rồi. Bây giờ nếu mà giả sử chúng ta đổi cái này ra dạng ren côn đi, thì thật ra thì bên Mastercam các bạn côn bao nhiêu độ các bạn tính rồi bạn ghi vào thì nó sẽ tự hiện ra đúng không ha. Bây giờ giả sử mình đổi con đi mình coi thử nó ra gì, ví dụ như 5 đi. Đó, thì bạn thấy bây giờ ren nó côn rồi đó, trừ 5 này ha. Là coi thử cái này là cái bắt lót đây, chuyển sang isotonic bắt lót Windows.
Nếu mà số dương thì nó sẽ xuyên lên các bạn. Thì ý nghĩa các thông số trong G76 là như vậy. Thì các bạn nếu mà ứng dụng tiện ren bước lớn á, thì nên xài G76, rất là êm dao, bền và dao, và ra ren nó sẽ đẹp. Còn khi mà học ở trường các bạn tiện nhựa rồi chơi, tiện vật liệu mềm á, thì các bạn có thể dùng G92, viết là đơn giản được. Tuy nhiên đối với ren lớn thì nên dùng G76, nó sẽ tốt hơn cho dao. Đấy. Cảm ơn các bạn.